một chiếc máy bay tên là Mục Tinh Chiến. Mình đang xếp dở, bỗng nhiên bố mình bảo là có quay video cho các bạn không? Thế là mình đồng ý. Mình đã xếp dở rồi. Bây giờ nhá, bây giờ cách làm đây này. Bạn cầm một tờ kiểu như là tờ lịch như thế này nhá. Bây giờ đầu tiên ý, để đây thì nha, chúng ta gấp ở bên như thế này, phải thật thẳng vào. Thật. Các bạn giống mình nha, đừng làm nào đưa đây nào. Ok, đang quay. đây mình đang đấy, đúng không? Một bên đã thẳng đúng không? Bây giờ chúng ta mở ra, các bạn thấy chưa? Các bạn thấy một viền ở đây không? Nếu thấy thì gập. Bắt đầu chúng ta gập nhá. Đầu tiên là mình một cái này ấy, gập lại ấy, phải thẳng với cái chỗ mà các bạn vừa nhìn được ở đây đúng không? Rồi bên này nữa, nó sẽ tựa. Các bạn xong chưa? Mình chờ một lúc rồi nhá. Ok, tiếp tục. Chúng ta cần xếp hẳn cái chỗ này thẳng vào như thế này. Các bạn lưu ý là gấp lại cũng phải thẳng như thế này nhá. Bên này cũng như thế thôi. Các bạn xong chưa? Các bạn như thế này nhá. Bây giờ bắt đầu đang phải như thế này, chúng ta phải lần lại. Bây giờ nhá, chúng ta lấy như thế này, cho thẳng xuống đây, phải cân bằng, thật cân bằng. Ui, nhầm. Đấy, rồi. Ok. Đấy. Như thế này đúng không? Vậy mình lại một sau. Các bạn thấy hình không? Thấy cái chỗ thẳng ở đây không? Chúng ta gặp thẳng vào chỗ này. Bên kia cũng khác gì bên này thôi. Đi về tới. Nào. Các bạn thấy chưa? Xong chưa? Bây giờ chúng ta gấp một chiều ở đây nữa. Cái chỗ này chúng ta gấp ra đây. Bên kia cũng thế. Các bạn gấp xong chưa? Mình đợi một lúc xong. Chỗ này chỗ khó nhất của cái là chỗ mình phải chờ một lúc. Trong khi đó mình biết lại một chút. Rồi, bây giờ chúng ta mở ra hai bên. Các bạn thấy cái lỗ ở đây không? Mình đẩy lên thành chỗ này. Bên kia cũng thế. Những ai làm xong ấy, vừa dầm như thế này ấy, ít khi có thể cân bằng. Xong các bạn lại thế này đúng không? Chúng ta lấy chỗ này cấn lên,
Xong chưa? Bây giờ chúng ta đặt như thế này, gấp đôi lại. Biết ngủ đây thì Đúng. Xong chưa? Như thế này đúng không? Đầu thẳng như thế này ấy, các bạn phải cẩn thận, cực kỳ cẩn thận để nhít như thế này. Đúng chưa? Ta như thế này đúng không? Nhưng vẫn còn thiếu một bước cuối cùng. Các bạn biết là gì không? Đó chính là chúng ta cần phải chờ mình gấp lại á, cho lại chỗ này. Đấy, xong rồi đúng không? Bây giờ chúng ta cần như thế này, ở bên bên này cũng thế. Vậy là xong chiếc máy bay một tên chiến. Nhưng còn một chút, không biết là máy bay này có thể phi xa không chứ. Bây giờ chúng ta thử nhá. Đi ra kia phi lại. Thôi, Đi ra kia phi lại. mình sẽ đứng đây mình phi nhá. Chiếc máy bay một tên chiến nhá. Kinh. Rồi, nói đi. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Nếu bạn nào thấy hay thì nhớ bấm like và nhớ bấm chuông hộ mình nhé. Xin chào các bạn và nhớ xem nhiều clip của mình để mình có thể mà biết về chiếc máy bay này hơn và biết về nhiều chiếc ô tô hơn nhé. Bye bye.